Somalia, easternmost country of Africa, on the Horn of Africa. It extends from just south of the equator northward to the Gulf of Aden and occupies an important geopolitical position between sub-Saharan Africa and the countries of Arabia and southwestern Asia. The capital, Mogadishu, is located just north of the equator on the Indian Ocean. Somalia is a country of geographic extremes. The climate is mainly dry and hot, with landscapes of thorn bush savanna and semi-desert, and the inhabitants of Somalia have developed equally demanding economic survival strategies. Apart from a mountainous coastal zone in the north and several pronounced river valleys, most of the country is extremely flat, with few natural barriers to restrict the mobility of the nomads and their livestock. The Somali people are clan-based Muslims, and about 3/5 follow a mobile way of life, pursuing nomadic pastoralism or agro-pastoralism. The Republic of Somalia was formed in 1960 by the federation of a former Italian colony and a British protectorate. Mohammed Siad Barre, Maxim Siad Barre, held dictatorial rule over the country from October 1969 until January 1991, when he was overthrown in a bloody civil war waged by clan-based guerrillas. After Siad's fall from power, warfare continued and the country lacked an effective centralized government, problems that persisted into the 21st century. Moreover, a de facto government declared a formation of an independent Republic of Somaliland in the north in 1991. Similarly, in 1998, the autonomous region of Puntland, the Puntland state of Somalia, was self-proclaimed in the northeast. Decades of civil hostilities have virtually destroyed Somalia's economy and infrastructure and split the country into areas under the rule of various entities. When Somalia's tenuous transitional administration handed power to a new government in 2012, the newly declared Federal Republic of Somalia had only limited control over the country. There was, however, hope that the new government would usher in a new era, one in which peace would be achieved and Somalis could focus on rebuilding their country. Somalia is bounded by the Gulf of Aden to the north, by the Indian Ocean to the east, by Kenya and Ethiopia to the west, and by Djibouti to the northwest. Somalia's western border was arbitrarily determined by colonial powers and divides the lands traditionally occupied by the Somali people. As a result, Somali communities are also found in Djibouti, Ethiopia, and Kenya, and the border remains a source of dispute. The Somali peninsula consists mainly of a tableland of young limestone and sandstone formations. In the extreme north, along the Gulf of Aden, is a narrow coastal plain called the Thuban, which broadens northward toward the port of Berbera. This gives way inland to a maritime mountain range with a steep north-facing scarp. Near Sirigabo, Aragabo, a mountain called Surid Kad reaches the highest elevation in the country, about 7,900 feet, 2,408 meters. To the south are the broad plateaus of the Galgadon, or Ogo, highlands in the Sul and Had regions, which drop gradually southward toward the Indian Ocean. In southern Somalia, the crystalline bedrock outcrops to the south of Baydabo Baidoa in the shape of granite formations called inselbergs. These give way farther south to alluvial plains, which are separated from the coast by a vast belt of ancient dunes stretching more than 600 miles 1,000 kilometers from south of Kismayo to north of Hobyo Obia. The flatness of the Somalian plateaus is interrupted by several deep valleys. Starting in the northeast, these are the Daror and New Galali Nogul valleys. Both are wadis that, in season, have rivers flowing into the Indian Ocean at Sayfun and El, respectively. In the southwest are the only permanent rivers in Somalia, the Juba and the Shabelle. Originating in the Ethiopian highlands, these two streams cut deeply into the plateaus before meandering through the alluvial plains toward the coast, whereas the Juba flows directly from north of Kismayo into the Indian Ocean. The Shabelle veers southwest immediately to the north of Mogadishu and flows into a large swamp before reaching the Juba. The Juba carries more water than the Shabelle.
which sometimes dries up in its lower course in years of sparse rainfall in the Ethiopian highlands. During dry seasons, these rivers are a major source of water for people and animals. Because over most of the country the water table is deep or the groundwater has a high mineral content, the conservation of surface runoff is of primary importance. The types of soil vary according to climate and parent rock. The arid regions of northeastern Somalia have mainly thin and infertile desert soils. The limestone plateaus of the interfluvial area have fertile dark gray to brown calcareous residual soils that provide good conditions for rain-fed agriculture. Somalia, quốc gia cực đông của châu Phi, trên vùng sừng châu Phi. Nó kéo dài từ phía nam của xích đạo về phía bắc đến vịnh Aden và chiếm một vị trí địa chính trị quan trọng giữa châu Phi cận Sahara với các quốc gia Ả Rập và Tây Nam Á. Thủ đô Mogadishu nằm ngay phía bắc của xích đạo trên Ấn Độ Dương. Somalia là một quốc gia của những địa lý cực đoan, khí hậu chủ yếu là khô và nóng, với cảnh quan là savan và bán đảo đầy gai. Và cư dân Somalia đã phát triển các chiến lược sinh tồn kinh tế đòi hỏi không kém. Ngoài một vùng núi ven biển ở phía bắc và một số thung lũng sông rõ rệt, hầu hết đất nước đều cực kỳ bằng phẳng. Ít có rào cản tự nhiên hạn chế sự di chuyển của những người du mục và gia súc của họ. Người Somali là những người Hồi giáo theo thị tộc và khoảng 3/5 theo lối sống di động. Theo đuổi chủ nghĩa mục vụ du mục hoặc chủ nghĩa nông nghiệp, Cộng hòa Somalia được thành lập vào năm 1960 bởi liên bang của một thuộc địa cũ của Ý và một chính phủ bảo hộ của Anh. Mohammed Siad III, Maxim Siad III, nắm quyền độc tài cai trị đất nước từ tháng 10 năm 1969 cho đến tháng 1 năm 1991. Khi ông bị lật đổ trong một cuộc nội chiến đẫm máu do du kích gia tộc tiến hành, sau khi Siad mất quyền lực. Chiến tranh tiếp tục và đất nước thiếu một chính phủ tập trung hiệu quả. Những vấn đề vẫn tồn tại cho đến thế kỷ 21. Hơn nữa, một chính phủ trên thực tế đã tuyên bố thành lập một nước Cộng hòa Somaliland độc lập ở phía Bắc vào năm 1991, tương tự, vào năm 1998. Khu tự trị Puntland, bang Puntland của Somalia, được tự xưng ở phía đông bắc. Nhiều thập kỷ xung đột dân sự hầu như đã phá hủy nền kinh tế và cơ sở hạ tầng của Somalia và chia cắt đất nước thành các khu vực dưới sự cai trị của nhiều thực thể khác nhau. Khi chính quyền chuyển tiếp kéo dài của Somalia trao quyền cho chính phủ mới vào năm 2012, Cộng hòa Liên bang Somalia mới được tuyên bố chỉ có quyền kiểm soát hạn chế đối với đất nước. Tuy nhiên, vẫn có hy vọng rằng chính phủ mới sẽ mở ra một kỷ nguyên mới, một kỷ nguyên mà hòa bình sẽ đạt được và người Somalia có thể tập trung vào việc xây dựng lại đất nước của họ. Somalia tiếp giáp với vịnh Aden ở phía bắc, Ấn Độ Dương ở phía đông, Kenya và Ethiopia ở phía tây, và Djibouti về phía tây bắc. Biên giới phía tây của Somalia được xác định một cách tùy tiện bởi các cường quốc thuộc địa và phân chia các vùng đất theo truyền thống của người Somalia. Do đó, các cộng đồng người Somali cũng được tìm thấy ở Djibouti, Ethiopia và Kenya, và biên giới vẫn là một nguồn tranh chấp. Bán đảo Somali chủ yếu bao gồm một quần đảo đá vôi và đá sa thạch trẻ ở cực bắc. Dọc theo vịnh Aden là một đồng bằng ven biển hẹp gọi là Gilban, mở rộng về phía bắc về phía cảng Berbera. Điều này nhường chỗ cho một dãy núi hàng hải với sườn núi dốc về phía bắc. Gần Erigavo, một ngọn núi có tên là Surut kết đạt độ cao cao nhất trong nước, khoảng 7.900 feet, 2.408 mét. Về phía nam là các cao nguyên rộng lớn của cao nguyên Gangodon hoặc Ogo, và các vùng Sun và Hao. Chúng thấp dần về phía nam về phía Ấn Độ Dương, ở miền nam Somalia. Nền đá kết tinh nhô ra phía nam Beidabo, Betoa, với hình dạng của các thành tạo đá granite được gọi là Inselberg. Những nhường đường xa hơn về phía nam tới vùng đồng bằng Phù Sa, được tách ra khỏi bờ biển bởi một vành đai rộng lớn của cồn cát cổ đại trải dài hơn 600 dặm, 1.000 km từ phía nam của Kismayo, Chisimayo, đến bắc của Hopio, Opia.
sự bằng phẳng của các cao nguyên Somalia bị gián đoạn bởi một số thung lũng sâu, bắt đầu từ phía đông bắc. Đây là các thung lũng Daro và Nugairit Nogan. Cả hai đều là những con sông chảy vào Ấn Độ Dương theo mùa ở Safiwan và Eo. Ở phía tây nam là những con sông vĩnh viễn duy nhất ở Somalia, Jaba và Saen, Sebeli. Bắt nguồn từ vùng cao nguyên Ethiopia, hai dòng suối này cắt sâu vào các cao nguyên trước khi uốn khúc qua các đồng bằng phù sa về phía bờ biển. Trong khi sông Jaba chảy trực tiếp từ phía bắc Kismayo vào Ấn Độ Dương, thì sông Saen chuyển hướng về phía tây nam ngay lập tức đến phía bắc của Mogadishu và chảy vào một đầm lầy lớn trước khi đến sông Jaba. Jaba mang nhiều nước hơn so với Saen. Đôi khi khô cạn trong dòng chảy thấp hơn trong những năm mưa thưa thớt ở vùng cao nguyên Ethiopia. Trong mùa khô, những con sông này là nguồn cung cấp nước chính cho con người và động vật. Bởi vì trên phần lớn đất nước, mực nước ngầm sâu hoặc nước ngầm có hàm lượng khoáng chất cao, việc bảo tồn dòng chảy bề mặt là quan trọng hàng đầu. Các loại đất thay đổi tùy theo khí hậu và đá mẹ. Các vùng khô hạn ở đông bắc Somalia chủ yếu có đất sa mạc mỏng và bạc màu. Các cao nguyên đá vôi của khu vực bãi bồi có đất cặn vôi màu xám đen đến nâu tạo điều kiện tốt cho nông nghiệp sử dụng nước mưa.